€90 Mai Thị Ngon and €91 Đặng Thị Khai in Long Xuyên City in southern Vietnam go out every morning for exercise. One is hard of hearing, the other visually impaired. They are used to walking on the main road since sidewalks are often occupied. Their biggest fear is crossing the street. Chứ già thì cũng không thấy đường, nhưng mà cũng phải ráng đi được, nó có cái sức khỏe. Nhưng mà đi sợ có một cái là đi đường đó, đều qua đường qua lộ thì phải có cái người dẫn thì nó dẫn chút. Không có rồi đi đó thì sợ, nó sợ xe cộ. Like other small and medium-sized coastal cities at the Mekong Delta, Long Xuyên is in the early stages of urbanization. The infrastructure system is still not so advanced. City planners are faced with the daunting challenge of upgrading infrastructure to improve the living conditions of an increasingly diverse population while protecting cities against the adverse impacts of climate change. Recognizing the capacity gap, the Vietnam Scaling Up Urban Upgrading Project supports 7 Mekong Delta secondary cities to improve the urban planning and design processes. In addition to investments in basic infrastructure assets as usual, the project introduces city makers to innovative aspects of infrastructure designs, including universal accessibility and green infrastructure. Universal accessibility involves creating urban environments that are usable for everyone, regardless of age, disability, or other mobility limitations. And by doing so, providing city dwellers with equal opportunities to benefit from urbanization. The population of the Mekong Delta is getting more diverse. The region has a relatively high incidence of disabilities, and in line with the national trend, its aging population is also growing. Hàng ngày tôi tới lui là di chuyển bằng xe lắc. Mấy cái vỉa hè rồi đó thì có nơi thì cao, nơi thấp, cho nên khó tới lui, khó lên xuống. Di chuyển ở lòng đường cũng có nhiều cái nguy hiểm. Infrastructure assets developed under this project are among the first in Vietnam to put an emphasis on incorporating green infrastructure principles. Green infrastructure, which embeds nature-based assets into traditional infrastructure systems, brings double dividends, not only helping to fill the infrastructure gap in the cost-effective manner, but also boosting resilience against natural hazards. This fits the needs of the participating cities, which have relatively small budgets for infrastructure development and highly prone to flooding risks at the same time. As part of this project, local government officials, city planners, urban designers, and engineers from the 7 cities have received extensive training to incorporate green infrastructure and universal accessibility principles in the planned infrastructure investments. The World Bank also helped develop a visualized how-to guideline for mainstreaming green infrastructure and universal accessibility design principles in infrastructure design so that it can be used by other cities in Vietnam. Trong thời gian qua thì chúng tôi đã được tham dự nhiều cái buổi hội thảo. Thì qua đó chúng tôi đã được chia sẻ các kinh nghiệm và các kiến thức cũng như được tập huấn về các tiêu chuẩn kỹ thuật trong xây dựng cơ sở hạ tầng xanh và đảm bảo điều kiện tiếp cận phổ cập. Thì những cái kiến thức này thực sự rất là bổ ích và có ý nghĩa. Thì chúng tôi hy vọng trong thời gian tới khi mà áp dụng các kiến thức này vào các dự án đầu tư, đặc biệt là các công trình công cộng, thì sẽ giúp cho thành phố phát triển bền vững và mang lại lợi ích lâu dài cho người dân đô thị. Tôi rất là mong muốn để con đường này để nới rộng ra và sớm được hoàn thành để cho người dân đi lại nó thuận tiện hơn. Nhất là những người mà có con em đi học như bản thân gia đình của tôi. Dự án nâng cấp đô thị Việt Nam được thực hiện dựa trên một cái chương trình hợp tác lâu dài giữa Ngân hàng Thế giới và Chính phủ Việt Nam trong việc phát triển hàng chuỗi, hàng loạt các cái đô thị phát triển bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu và tạo điều kiện sống tốt hơn cho bà con. Điều quan trọng tại Việt Nam đó là hướng tới người sử dụng và tạo ra những đô thị phát triển xanh, thông minh, thích ứng với biến đổi khí hậu và phù hợp với nguyện vọng phát triển của thành phố.